nhưng không kém phần rực rỡ bởi sắc đỏ của cờ hoa. Tại khu vực Hồ Gươm, các gia đình tìm tới cầu Thế Húc để cầu an, vãn cảnh. Cũng tại đây, các hội chơi xe cũng không bỏ qua một ngày vắng vẻ hiếm hoi để diễu hành quanh quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục và lưu lại những khoảnh khắc đáng nhớ. Trong một ngày mà từng vệt nắng nhẹ tô điểm thêm cho đường nét cổ kính vốn là vẻ đẹp chứ danh của 36 phố phường, thì hoạt động thu hút được sự quan tâm lớn nhất của các bạn trẻ chắc chắn là chụp ảnh. Thưa quý vị và các bạn, lúc này đây thì Hà Nội vẫn đang ngủ yên ở trên nhiều nẻo phố. Thế nhưng tại khu vực phố cổ thì rất nhiều các hoạt động văn hóa sôi nổi đã bắt đầu diễn ra. Mỗi người dân thì đều cố tìm cho mình một cách thật khác biệt để có thể tận hưởng không khí của ngày đầu tiên xuân Bính Thân. Khu phố Tạ Hiện, hàng ngang hàng đào là nơi được chọn mặt gửi vàng. Bạn có thể chỉ là một phó nháy không chuyên, nhưng từng góc phố đẹp như một bức tranh hiện lên trong bầu không khí trong lành, vắng vẻ gần như chỉ xuất hiện vào sáng mùng 1 Tết tại thủ đô, có lẽ vẫn sẽ giúp bạn làm nên được những bức ảnh độc đáo. Năm nay thì em buổi đêm thì em không đi đón giao thừa ạ, thì nên em muốn ra đường để tận hưởng cái không khí mùa. Hà Nội vừa mới trải qua một cái đợt rét rất là rét, hôm nay rất là ấm áp của cái ngày đầu tiên của năm này. Tất cả mọi người đều về quê, tất cả thành phố đều ngủ yên thì mình muốn ra đường để chụp một số bức ảnh. Thấy mọi người năm nay đi chơi sớm chụp ảnh nhiều. Rất là thú vị khi mà ra đường cùng với người yêu để chụp ảnh ạ. Khi đến đây chúng tôi khá bất ngờ, không biết mọi người đã đi đâu hết rồi. Đường phố thật là vắng vẻ, như thể là thành phố đang ngủ vậy. Thật may mắn cho chúng tôi khi được nhìn thấy niềm hạnh phúc của mọi người, ai cũng chúc nhau năm mới. It's wonderful to see. Xin chúc tất cả toàn thể mọi người một năm mới dồi dào sức khỏe, thành công trong công việc cũng như cuộc sống ạ. Mình chúc tất cả mọi người đều có thể có một năm mới bình an, sự nghiệp thuận lợi. I wish you a great, chúc mọi người có những ngày Tết tuyệt vời. And yeah, a happy new year. I wish everyone a happy new year.